Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ mời các bạn ăn món bánh chuối nướng với chảo. Chỉ với công thức đơn giản gồm bột và trứng mà cho ra món bánh chuối nè, vừa thơm ngon và có cái màu đẹp nữa. Chỉ cần bằng chảo thôi, không cần lò nữa. Và để tiện theo dõi các video thì mời các bạn đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Trước hết thì mình dùng đây là 2 trái chuối già. Chuối này thì các bạn dùng chuối xiêm cũng được nữa, nhưng mà mình thấy trái chuối già thì nó chín, nó ngọt hơn. Tiếp theo là mình dùng một cái trứng gà, một cái trứng gà vừa vừa thôi, 1 muỗng cà phê bột nở baking powder, và đây là bơ, mình cũng dùng 1 muỗng cà phê bơ, 100g đường, 150ml sữa tươi. Rồi tiếp tục thì đây là bột mì, thì mình dùng cái bột bánh bông lan này nè, nó sẽ ngon và nó mềm hơn á. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho đường vô. Đường thì mình sẽ cắt 1 muỗng canh vô trong cái chảo trước. Cái chảo này là 20cm. Mình rưới một chút xíu nước, các bạn bắt lên bếp và mình nấu cho nó sôi đường. Nước các bạn cho ít thôi ha. Khi mà đường nó sôi lên vậy nè, đường nó bắt đầu nó tan rồi đó. Bây giờ các bạn lấy cái muỗng cà phê bơ á, mình cho vô trong đây luôn. Bơ sẽ giúp cho cái chuối của mình nó béo và nó thơm nữa. Các bạn không có bơ thì dùng dầu ăn cũng được nữa. Rồi vậy là được rồi nè các bạn. Bơ và đường, nước nó cũng tan đều thì mình tắt bếp luôn. Rồi tiếp tục thì mình đi cắt trái chuối nha. 2 trái chuối già. Chuối này thì nó thơm hơn là chuối xiêm và nó có cái độ mềm hơn á. Mình cắt rồi mình chẻ nó ra làm 2. Các bạn ăn nhiều hơn thì mình nhân công thức lên. Mình lót chuối lên thì cái bề ở trong mình cho nó xuống dưới để một chút nữa cái bánh nó đẹp hơn á. Sắp vô hết 2 trái chuối luôn. Rồi sắp xong mình để một bên. Là mình đập cái trứng gà mình cho vô trong cái tô nè. Rồi các bạn sẽ múc đường cho vô, 100g đường, nhưng mà mình dùng không có hết các bạn, mình dùng ít thôi. Thêm 3 muỗng canh với nãy 1 muỗng canh vô chuối nữa là mình dùng có 4 muỗng canh thôi. Và mình khuấy cho đều. Nếu các bạn thích ăn ngọt hơn thì mình dùng hết 100g đường luôn ha. Rồi mình khuấy nó tan đều vậy nè. Bây giờ các bạn sẽ cho hết 150ml sữa tươi vô. Và mình cũng khuấy cho sữa tươi và trứng nó đều với nhau. Đều xong rồi bây giờ mình sẽ đi rây bột. Và cái bột này nó có protein từ 7 cho đến 9 thôi, thì cái bánh nó mềm xốp. Mình sẽ lường mỗi 1 muỗng canh vậy là 15g. Và mình dùng 1 chén vậy là 150g bột nè. Và bột này các bạn nhớ rây lại nha. Rây để mình trộn vô trong cái hỗn hợp trứng cho nó nhanh tan á. Nếu các bạn không rây cũng được nữa, mà mình trộn kỹ chút xíu. Còn đây mình rây thì mình trộn cho nó nhanh. Rây rồi xong mình cho hết 1 muỗng cà phê bột nở vô luôn để tạo cái độ nở ngon cho bánh. Rồi mình cũng trộn đều. Các bạn trộn từ từ ha, rồi mình cho bột nữa, đừng có cho hết một lần, mình khó tan lắm. Trộn cho nó tan đều vậy nè. Rồi bây giờ mình rây tiếp. Mình rang lần từng muỗng để cho cái bột nó dễ tan. Tại vì có bột nở nên mình không cần phải trộn bột cho nó nhiều quá, nó cũng dễ bị chai bánh, nên các bạn làm sao cho nó nhanh gọn là được. Đây mình trộn xong hết rồi nè. Bây giờ cái bột của mình nó sẽ có cái dạng sền sệt và nó có cái dòng chảy vậy nè. Là được nha. Rồi bây giờ mình sẽ cho vô trong chuối. Các bạn gót hết vô trong cái chuối và phủ đều hết cái lớp bột. Bột vậy là vừa luôn á. Gót từ từ vô. Cho nó hết bột luôn. Thì cái lượng bột và chuối vậy mình dùng cái chảo 20cm là vừa. Nếu các bạn dùng cái chảo lớn hơn thì mình phải nhân cái lượng bột lên để cho cái bánh của mình nó dung hơn á. Bây giờ mình bắt lên bếp và mình nướng.
Trong lúc nướng thì các bạn nhớ đậy nắp lại cho nó chín. Mình nướng với lửa thiệt là nhỏ luôn, và trong lúc nướng các bạn nhớ xoay cái chảo cho nó chín đều. Mình nướng hồi nãy giờ được khoảng 20 phút với lửa nhỏ, thì bây giờ mình sẽ kiểm tra coi cái lớp dưới nó chín chưa. Mình thấy cái bề mặt nó nở lên nè các bạn, có nghĩa là bánh nó cũng chín rồi đó. Nhưng mà mình kiểm tra coi nó vàng cái bề dưới chưa ha. Thơm lắm luôn á các bạn, thơm cái mùi chuối và bơ á. Rồi, bây giờ mình sẽ úp cái mặt nó xuống rồi mình trở cái bề luôn. Tiếp tục các bạn sẽ nướng cái mặt ở trên cho nó vàng chút nữa. Các bạn nhìn thấy cái mặt bánh vàng ngon ha. Rồi mình đậy nắp lại. Mình nướng thêm cái mặt vàng này khoảng chừng 10 phút là được à. Kiểm tra coi nó vàng đều chưa thì mình tắt bếp rồi mình lấy bánh ra nha. Rồi bánh chuối nướng của mình xong rồi nè các bạn. Ngon ha, nhìn cái màu, có cái màu rất là đẹp nè. Ngon lắm luôn. Bây giờ mình sẽ cắt bánh ra cho các bạn cùng xem cái độ mềm xốp của bánh. Các bạn làm thử cái công thức này đi, bảo đảm là siêu ngon luôn. Mà đơn giản nữa, không cần phải đánh bông trứng gì hết trơn á, mình chỉ cần trộn thêm chút xíu bột nở là nó ngon à. Bánh bông lan trứng là bánh chuối nướng. Ngon quá rồi nè. Và nếu không có bột bông lan á, thì các bạn dùng bột mì đa dụng cũng được nha. Bây giờ mình sẽ lấy một miếng bánh vô trong cái dĩa để thưởng thức. Và nếu bột mì đa dụng á, thì nó sẽ có cái dạng hơi khô hơn so với bột bánh bông lan, nên các bạn có thể điều chỉnh cái lượng nước sao mà cho bột của mình nó có cái dạng sền sệt và nó có cái dòng chảy lõn lõn là được. Bánh nó sẽ xốp và mềm. Ngon lắm luôn các bạn, có cái độ ngọt thanh của chuối, có cái độ mềm xốp của cái bột bánh bông lan á, hoàn toàn không có vị tanh mùi trứng nha, rất là thơm chuối và bơ. Nếu các bạn thích ăn ngọt hơn thì tăng thêm đường, còn không thì giảm đường, chứ mình thấy cái bánh này cũng ngọt dừa luôn á. Và nó có cái độ xốp mềm, giống y chang cái bột bánh bông lan luôn. Bên dưới nó cũng vàng đều nữa nè. Rồi đến đây thì mình xin kết thúc video. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, ủng hộ kênh của mình. Đừng quên đăng ký kênh để luôn theo dõi những video mới nhất, sớm nhất từ kênh của mình nha. Xin chào, hẹn gặp lại video tiếp theo.